Xin chào các bạn. Đây là Baltic, một vùng biển tại châu Âu có diện tích khoảng 1.641.650 km2, được bao bọc bởi các quốc gia Thụy Điển, Phần Lan, Nga, Estonia, Latvia, Litva, Ba Lan, Đan Mạch và Đức. Với vị trí án ngữ lối thông ra Đại Tây Dương, bao quanh bởi nhiều quốc gia có mâu thuẫn và lợi ích đan xen, Baltic từ lâu đã được xem là một khoảng không gian chiến lược, không chỉ là tuyến đường vận chuyển hàng hóa quan trọng mà còn là điểm giao cắt của quyền lực và ảnh hưởng. Trong bối cảnh thế giới đang thay đổi nhanh chóng, những động thái kiểm soát tuyến hàng hải và cửa ngõ ra vào Baltic đã trở thành vấn đề được quan tâm đặc biệt, ẩn chứa những toan tính chiến lược sâu xa, phản ánh sự nhạy cảm và phức tạp của khu vực này trong cán cân quyền lực tại lục địa già. Vậy những lý do nào khiến cho Đan Mạch chặn ngang cửa biển Baltic? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Tổng quan về hệ thống kết nối giữa Thụy Điển và Đan Mạch. Nhìn trên bản đồ, ta dễ dàng nhận ra vùng biển Baltic nằm sâu trong lục địa châu Âu, chỉ có duy nhất một lối ra đại dương. Con đường này không phải là một eo biển rộng mở mà là một chuỗi các lối hẹp, ngoằn ngoèo, được gọi chung là các eo biển Đan Mạch. Tuyến hành lang biển này bắt đầu từ eo biển Øresund, ngăn cách giữa Thụy Điển và đảo Zealand của Đan Mạch. Tiếp đến là eo biển Storebælt nằm giữa Zealand và Funen, và cuối cùng là eo biển Lillebælt nằm giữa Funen và phần đất liền của Đan Mạch giáp với biển Bắc, bán đảo Jutland. Ngoài tuyến tự nhiên này còn có kênh Kiel dài khoảng 98 km chạy qua miền Bắc nước Đức, nối liền vịnh Kiel của biển Baltic với cửa sông Elbe đổ ra biển Bắc. Dẫu vậy, tuyến này vẫn không hoàn toàn nằm trong lãnh thổ nước Đức và chủ yếu phục vụ lợi ích kinh tế, chứ không thay thế được vai trò chiến lược của Đan Mạch. Với đặc điểm ấy, mọi hoạt động hàng hải, thương mại và quân sự đi từ Baltic ra thế giới đều phải đi qua lãnh hải của Đan Mạch. Nhờ đó, quốc gia này giữ một vị thế chiến lược hiếm có khi vừa là người gác cổng của vùng biển Baltic, vừa là cầu nối quan trọng giữa Bắc Âu và phần còn lại của châu Âu lục địa. Đan Mạch đã tận dụng nó để kiểm soát luồng hàng hải, đồng thời củng cố vị thế chiến lược của mình thông qua một mạng lưới công trình cầu đường đồ sộ, biến những eo biển hẹp thành các tuyến giao thông xuyên lục địa. Các công trình này lần lượt là New Lillebælt được thiết kế với dạng cầu treo, có chiều dài 1,7 km, nhịp chính dài 600 m, trụ cầu cao 120 m và độ cao tối đa so với mặt nước biển là 44 m. Bắc qua eo biển Lidobel, công trình này giúp kết nối châu Âu lục địa với phần còn lại của Đan Mạch và xa hơn về khu vực Bắc Âu. Đặc biệt, mặt cầu được trang bị hệ thống sưởi ấm, giúp ngăn chặn tình trạng đóng băng vào mùa đông, đảm bảo cho an toàn giao thông trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Tiếp nối hành trình, cầu Storebælt bắc qua eo biển Storebælt nối hai đảo lớn là Funen và Zealand, tạo nên tuyến giao thông liên tục giữa thủ đô Copenhagen. Toàn bộ hệ thống cầu và hầm có chiều dài tổng cộng 18 km, bao gồm cầu Tây là cầu dầm hộp dài 6,6 km, mang cả đường sắt và đường cao tốc 4 làn, đóng vai trò then chốt trong mạng lưới giao thông quốc gia. Còn cầu Đông được thiết kế theo kiểu cầu treo đường bộ, dài gần 6,7 km, nổi bật với nhịp chính dài 1,62 km, thuộc hàng dài nhất thế giới và có độ cao 254 m, cho phép các tàu du lịch khổng lồ đi qua bên dưới. Song song với đó là đường hầm phía đông dài hơn 8 km. Đây là một trong những hầm đường sắt dài nhất châu Âu. Công trình này được hoàn thành vào cuối thập niên 1990, giúp rút ngắn thời gian di chuyển giữa hai đảo lớn từ hơn 1 giờ phà xuống chỉ còn khoảng 10 phút. Sau cùng là cầu Øresund, một trong những công trình hạ tầng mang tính biểu tượng và quan trọng của lục địa già. Sau khi xuất hiện trong bộ phim truyền hình nổi tiếng The Bridge, được phát sóng tại hơn 100 quốc gia, công trình này đã bước ra khỏi phạm vi của một dự án kỹ thuật để trở thành một điểm đến du lịch mang tầm quốc tế. Tuyến giao thông dài tổng cộng 16 km ấy kết hợp 3 phần, bao gồm cầu dây văng, đảo nhân tạo Pebblehorn và đường hầm. Cụ thể hơn, bắt đầu từ đảo Amager, gần thủ đô Copenhagen của Đan Mạch, một đường hầm ngầm Drogden kéo dài khoảng 4 km được nối đến đảo nhân tạo Pebblehorn. Đây là một trong những công trình kỹ thuật vĩ đại và phức tạp nhất từng được xây dựng tại châu Âu, đồng thời được xem là đường hầm ngầm lớn nhất thế giới tính theo thể tích. Với chiều rộng 40 m, nó bao gồm 2 ống đường bộ, 2 ống đường dây tàu hỏa và một đường hầm kỹ thuật dành cho thông gió, điện, chiếu sáng, thông tin liên lạc và thoát nước. Ở bên trong, hệ thống kỹ thuật được lắp đặt tinh vi với các cảm biến an toàn, quạt thông gió công suất lớn, đèn chiếu sáng LED, hệ thống chữa cháy tự động và trạm kiểm soát khẩn cấp, đảm bảo an toàn tối đa cho hàng triệu lượt phương tiện mỗi năm. Sau khi ra khỏi hầm, trước mắt sẽ là một đoạn đường dài 4 km qua đảo Pebblehorn. Đảo này có diện tích khoảng 1,3 km vuông, được hình thành từ 11 triệu mét khối đất biển nạo vét và nằm cao 4 mét so với mực nước biển.
Ban đầu nó được xây dựng với mục đích làm điểm trung chuyển giữa phần cầu và đường hầm Oresun, đóng vai trò bảo vệ luồng tàu, duy trì dòng hải lưu ổn định trong eo biển. Sau đó, do không phải chịu tác động từ con người nên nơi đây nhanh chóng trở thành một khu bảo tồn sinh thái quý hiếm với hơn 810 loài thực vật cùng hàng trăm loài chim và côn trùng. Rời khỏi đảo Pearl Harbor, hành trình sẽ tiếp tục bằng cây cầu dây văng dài 7,8 km với điểm kết thúc tại bờ biển phía nam thành phố Malmö của Thụy Điển. Cây cầu có cấu trúc 2 tầng, tầng trên dành cho ô tô và tầng dưới dành cho tàu hỏa. Nó cũng có 2 trụ chính cao 204 m và được thiết kế để chịu được gió bão với tốc độ lên tới 54 m trên giây. Sau khi công trình này được ra mắt, nhiều người thắc mắc vì sao lại không xây dựng theo một hình thức thống nhất mà lại là một dự án phức hợp bao gồm cả hầm và cầu. Thực tế, lựa chọn ấy xuất phát từ 3 lý do chính, bao gồm việc đảm bảo luồng tàu hàng hải đi qua eo biển Oresun luôn thông thoáng, tránh ảnh hưởng đến hoạt động của sân bay Copenhagen gần đó, và quan trọng không kém là bảo vệ môi trường biển. Nếu chỉ xây dựng một cây cầu cao, nó sẽ chắn đường hạ cánh của máy bay, còn nếu chỉ xây làm hầm, chi phí sẽ cao hơn và kỹ thuật cũng rất phức tạp. Vì vậy, các kỹ sư đã lựa chọn một hướng tiếp cận tối ưu hơn. Thay vì khoan xuyên đá thì họ đã áp dụng giải pháp hầm ngập nước, phù hợp với điều kiện địa chất mềm và dầu chấm tích dưới đáy eo biển. Theo đó, 20 đoạn hầm bê tông khổng lồ với mỗi đoạn nặng hàng chục nghìn tấn đã được đúc sẵn trên bờ rồi kéo nổi ra biển để hạ xuống rãnh đào sẵn ở dưới đáy nước, ghép kín và niêm phong với độ chính xác tuyệt đối, tạo thành một chuỗi xương sống ngầm dưới lòng đại dương. Như vậy, việc kết hợp hầm và đảo đã giúp giải quyết 2 vấn đề hàng hải, đó là giữ nguyên luồng tàu sâu 8 m, rộng 300 m và cho phép dòng hải lưu quét sạch băng trôi vào mùa đông. Vậy điều gì đã thúc đẩy việc xây dựng công trình kỳ vĩ ấy? Lý do chính bắt nguồn từ nhu cầu kết nối kinh tế, giao thông và văn hóa ngày càng lớn giữa Đan Mạch và Thụy Điển. Bởi lẽ trong suốt nhiều thế kỷ, eo biển Oresun vốn được xem là một ranh giới tự nhiên và tuyến phòng thủ chiến lược hơn là nơi giao thương. Sau hiệp ước Kiel vào năm 1814, giao thông đường thủy qua eo biển bắt đầu phát triển mạnh, đặc biệt từ năm 1828 khi tuyến tàu hơi nước thường xuyên giữa Malmö và Copenhagen được khai thác. Ngay từ giữa thế kỷ 19, ý tưởng về một tuyến kết nối cố định đã được đề xuất. Song lúc bấy giờ, vận tải đường biển vẫn chiếm ưu thế vì chi phí thấp, an toàn cũng như phù hợp với điều kiện tự nhiên khắc nghiệt của vùng biển này. Bước sang thế kỷ 20, khi nhu cầu vận tải bằng ô tô và đường sắt tăng nhanh, nhất là sau thành công của cầu Âu Lillebæk ở Đan Mạch vào năm 1935, thì ý tưởng về cầu Oresun lại được khơi dậy. Tuy nhiên, do những biến động chính trị, hai cuộc chiến tranh thế giới cùng với chi phí đầu tư quá lớn nên dự án vẫn phải gác lại trong nhiều thập kỷ. Cuối thập niên 1980, có 2 yếu tố quan trọng đã thúc đẩy Đan Mạch và Thụy Điển phải hành động. Thứ nhất, sân bay Copenhagen đã trở thành trung tâm hàng không lớn nhất khu vực Bắc Âu. Và thứ hai là Thụy Điển đã tiến gần hơn với Liên minh châu Âu, kéo theo nhu cầu xây dựng tuyến giao thông trực tiếp với Đức và lục địa châu Âu. Trong suốt thế kỷ 20, tuyến phà giữa Copenhagen và Malmö hoạt động gần như không ngừng, với trung bình 20 phút một chuyến, phục vụ hàng triệu hành khách mỗi năm. Đến năm 1990, tuyến phà này đã chở khoảng 8.300.000 lượt khách mỗi năm, trong khi lượng xe tải tăng 8% hàng năm, khiến cho nhu cầu về một tuyến kết nối cố định trở nên cấp thiết. Không chỉ vậy, các nghiên cứu khả thi lúc đó cho thấy việc xây dựng cầu Oresun có thể giúp GDP khu vực tăng thêm 3% chỉ trong vòng 10 năm. Sau 7 tháng đàm phán căng thẳng, thì vào tháng 3 năm 1991, hai quốc hội chính thức ký Hiệp định Oresun, thống nhất thành lập một công ty chung để vay vốn quốc tế và hoàn vốn thông qua việc thu phí giao thông qua hầm và cầu, mà không cần sử dụng ngân sách quốc gia. Vào năm 1995, công trình được khởi công và khánh thành vào năm 2000 với chi phí lên tới 2,8 tỷ đô la. Nhờ đó, hành trình giữa Copenhagen và Malmö giờ chỉ còn hơn nửa giờ thay vì nhiều giờ như trước đây. Mỗi ngày có khoảng 20.600 lượt di chuyển và 60.000 hành khách đi tàu hỏa qua tuyến này, với phí đường bộ qua cầu dao động từ 33,7 đô la cho đến 168,6 đô la tùy theo tần suất sử dụng, và khoảng 15 đô la cho đường sắt một chiều từ Malmö đến Copenhagen. Tác động kinh tế xã hội. Kể từ khi cầu Oresun khánh thành, khu vực này đã chứng kiến sự gia tăng mạnh mẽ về lưu lượng hành khách, thương mại và hội nhập lao động. Theo thống kê từ năm 2000 cho đến 2010, thặng dư tiêu dùng ước tính đạt khoảng 2,2 tỷ đô la theo giá năm 2000 và chiết khấu 3,5% một năm. Theo đó, ngay từ những năm đầu, công trình này đã giúp khoảng 19.000 người đi làm mỗi ngày giữa hai nước. Và kể từ năm 2001,
Khi hạ tầng hoạt động ổn định thì hội nhập xuyên biên giới cũng tăng tốc rõ rệt. Đến năm 2024, Øresund ghi nhận kỷ lục mới với 105.212 lượt hành trình cá nhân qua lại, chủ yếu là người Thụy Điển sang Copenhagen làm việc. Lưu lượng giao thông qua cầu tăng từ 1.700.000 lượt vào năm 2000 lên 7.600.000 lượt vào năm 2024, bao gồm cả ô tô, tàu hỏa, giải trí và vận chuyển hàng hóa. Ngoài ra còn có khoảng 1.300.000 lượt khách qua đêm ở khu vực bên kia eo biển so với nơi họ sinh sống. Đặc biệt, vùng Øresund với diện tích 20.800 km² là nơi sinh sống của khoảng 4.500.000 người, hiện chiếm 27% tổng sản phẩm quốc nội của hai nước. Khu vực này có khoảng 80% việc làm thuộc lĩnh vực dịch vụ và 20% thuộc sản xuất, với tổng lợi ích quốc gia ước tính 8,57 tỷ đô la từ việc giảm chi phí đi lại, tăng cường giao thương và tiếp cận lao động. Hơn 90% người lao động đi lại giúp giảm tình trạng thiếu hụt nhân lực, đóng góp thêm 6,74 tỷ đô la giá trị gia tăng. Đồng thời thương mại giữa hai nước Đan Mạch và Thụy Điển trong vùng Øresund cũng tăng khoảng 25% kể từ khi cầu đi vào hoạt động. Bên cạnh đó, công trình này cũng thúc đẩy hoạt động kinh doanh và khởi nghiệp khi có hơn 100 doanh nghiệp Thụy Điển đã mở văn phòng hoặc là chuyển trụ sở tới Malmö, tạo ra hàng nghìn việc làm mới. Khu vực này nổi bật về công nghệ sinh học, công nghệ xanh, các ngành công nghiệp cao và khoa học đời sống. Hơn 350 doanh nghiệp tuyển dụng khoảng 40.000 nhân sự dựa vào nguồn nhân lực chất lượng từ các trường đại học Copenhagen và Lund. Đồng thời, việc tiếp cận nguồn lực lao động từ cả hai bờ đã thúc đẩy đổi mới sáng tạo, tăng số bằng sáng chế và thương mại trong các lĩnh vực công nghệ cao. Mặt khác, cầu Øresund còn giúp du khách trải nghiệm hai nền văn hóa trong cùng chuyến đi, nhất là khi Hiệp định Schengen đã loại bỏ hầu hết việc kiểm tra biên giới. Không chỉ là một kỳ quan kỹ thuật, nó còn góp phần định hình các vẻ đẹp đặc trưng của khu vực. Khi ánh trăng trải dài trên mặt nước, những nhịp cầu vươn mình qua eo biển tạo nên khung cảnh vừa hiện đại vừa thơ mộng, một biểu tượng không thể nhầm lẫn của vùng Øresund. Xung quanh cây cầu là những điểm đến mang đậm dấu ấn lịch sử và kiến trúc đặc sắc. Tiêu biểu là nhà ga Wilhelm Lauritzen. Đây là nhà ga sân bay đầu tiên tại sân bay Copenhagen và là biểu tượng tiêu biểu của kiến trúc hiện đại Đan Mạch. Ngày nay, ngoài việc phục vụ hành khách thông thường, thì nơi đây còn là điểm đón tiếp các nguyên thủ quốc gia và các đoàn lãnh đạo cao cấp mỗi khi đến với Copenhagen. Kế đến là pháo đài Dragør, được xây dựng trong giai đoạn 1910 đến 1915. Công trình này có diện tích tổng cộng 32.000 m² với nhiệm vụ chính là ngăn chặn các cuộc oanh tạc vào Copenhagen và bảo vệ các bãi mìn tại khu vực khe núi. Trong giai đoạn xây dựng cầu Øresund, nơi đây còn đóng vai trò kiểm soát lưu lượng tàu thuyền trong khu vực thông qua VTS Drogden. Hiện nay, pháo đài thuộc sở hữu tư nhân và được chuyển đổi sử dụng làm nhà hàng, nơi tổ chức sự kiện cùng với các hoạt động nhóm, nhưng du khách vẫn có thể tham quan miễn phí một số khu vực nhất định. Cách đó không xa là Thủy cung quốc gia Đan Mạch, với tổng diện tích khoảng 0,012 km². Đây là thủy cung công cộng lớn nhất Bắc Âu. Sau giai đoạn cải tạo, công trình này sở hữu kiến trúc độc đáo, nhìn từ trên cao giống như một xoáy nước, có sức chứa khoảng 7 triệu lít nước và chia thành 53 khu vực trưng bày đa dạng, tái hiện nhiều hệ sinh thái khác nhau trên thế giới. Du khách có thể khám phá rừng mưa nhiệt đới với các loài cá khổng lồ, chăn Nam Mỹ và hàng nghìn con cá piranha, hay là hồ nước ngọt châu Phi với các loài cá săn mồi đặc trưng. Ngoài ra còn có khu nước lạnh, tái hiện sinh vật bản địa của Đan Mạch và khu đại dương ấm áp với bể Ocean khổng lồ chứa 4 triệu lít nước cùng với đường hầm kính dài cho phép du khách chiêm ngưỡng thế giới đại dương từ bên trong. Tại bờ phía Thụy Điển, địa điểm tiêu biểu là Lernacken. Đây là một mũi đất nhân tạo được hình thành từ đầu thế kỷ 20 khi vật liệu thải từ mỏ đá vôi Limham gần đó đổ xuống vùng ven biển. Ngày nay, Lernacken đóng vai trò là điểm đầu phía Thụy Điển của cầu Øresund với trạm thu phí phục vụ giao thông quốc tế giữa hai nước. Tại đây từng có một ngọn hải đăng hoạt động từ năm 1952 đến khi cầu Øresund khánh thành, sau đó được thay thế bằng tác phẩm điêu khắc đồng hồ đo chuyển động của Lernacken. Dù chịu nhiều tác động từ con người, Lernacken hiện nay là một phần của khu bảo tồn thiên nhiên bang Keflo Strandaga, nơi sinh sống của khoảng 450 loài chim, lưỡng cư và côn trùng. Dù cầu Øresund mang lại lợi ích to lớn, nhưng sự phát triển vẫn chưa hoàn toàn cân bằng. Copenhagen trở thành trung tâm tài chính, công nghệ và du lịch quốc tế, trong khi Malmö vẫn chịu tác động do đồng krona Thụy Điển yếu, chi phí đi lại cao và những khác biệt về hành chính, bảo hiểm cũng như lương hưu. Vì lẽ đó, hơn 96% người đi làm xuyên biên giới là cư dân Thụy Điển, nộp khoảng 296 triệu đô la tiền thuế mỗi năm cho Đan Mạch. Không chỉ vậy, vấn đề gia tăng người tị nạn vào năm 2015 là lời nhắc nhở rằng công trình này vẫn là một biên giới vật lý giữa hai quốc gia.
Nhiều người muốn xin tị nạn ở Thụy Điển, nhưng theo quy định Dublin, họ phải đăng ký ở Đan Mạch. Do đó, việc Đan Mạch tạm ngưng việc đăng ký khiến cho Thụy Điển bắt đầu kiểm tra giấy tờ của hành khách trên các chuyến tàu và xe buýt đi qua eo biển nhằm đảm bảo tuân thủ luật pháp. Điều này phần nào cũng ảnh hưởng đến việc đi lại, kinh doanh và hoạt động hàng ngày trong khu vực. Rào cản ngầm trên tuyến biển chiến lược. Để hiểu rõ tầm quan trọng của Đan Mạch trong cục diện địa chính trị châu Âu, cần nhìn nhận rằng ngưỡng cửa duy nhất nối biển Baltic với Đại Tây Dương qua các eo biển Đan Mạch đều thuộc quyền kiểm soát trực tiếp hoặc là gián tiếp của Đan Mạch, quốc gia có trách nhiệm bảo đảm quyền tự do hàng hải thông qua Hiệp ước Copenhagen. Ngày nay, vai trò của nước này ngày càng nổi bật hơn khi cục diện an ninh châu Âu xoay quanh xung đột Nga-Ukraine. Bởi lẽ, xuất khẩu dầu là nguồn tài chính của chủ điện Kremlin và dòng chảy dầu khí qua Baltic chính là mạch máu sinh tồn. Tuy nhiên, chiếc chìa khóa mở cửa hoặc là khóa mạch máu đó hiện nằm trong tay Đan Mạch cùng với các đồng minh EU và NATO. Điều ấy đồng nghĩa với việc chỉ cần Copenhagen áp dụng biện pháp giám sát chặt chẽ, trì hoãn hoặc là cấm tạm thời một số tuyến vận tải thì toàn bộ nguồn thu ngoại tệ của Moscow có thể bị gián đoạn. Theo số liệu của Cơ quan Năng lượng Quốc tế, Liên bang Nga đã thu về khoảng 192 tỷ đô la từ xuất khẩu dầu trong năm 2024, với 92% doanh số được thực hiện thông qua cái gọi là hạm đội bóng tối, một mạng lưới bao gồm 700 cho đến 800 tàu chở dầu cũ kỹ, nhiều chiếc đã 20 năm tuổi. Chúng hoạt động dưới nhiều quốc kỳ và đã dùng tên gọi giả để né tránh trừng phạt. Trong nửa đầu năm 2025, các eo biển Đan Mạch đã ghi nhận lưu lượng lên tới 4.500.000 thùng dầu mỗi ngày, phần lớn là dầu thô và sản phẩm từ Nga. Khi có khoảng 60% lượng dầu xuất khẩu đường biển của nước này là đi qua biển Baltic và các eo biển hẹp của Đan Mạch. Số liệu của S&P Global cho thấy, riêng trong tháng 9, xứ sở Bạch Dương đã xuất khẩu 1.600.000 thùng dầu mỗi ngày từ khu vực Baltic, tương đương 41% tổng lượng dầu xuất khẩu bằng đường biển của nước này. Ngoài ra, xuất khẩu sản phẩm tinh chế của họ từ Baltic cũng đạt 649.000 thùng một ngày, chiếm tới 57% tổng lượng xuất khẩu của quốc gia này. Từ năm 2023, phương Tây đã nỗ lực buộc Nga tuân thủ mức giá trần 60 đô la cho mỗi thùng dầu thô, nhưng hầu hết lô hàng vẫn vượt mức này. Để khắc phục, EU giao cho Đan Mạch quyền kiểm tra các tàu dầu của Nga trong gói trừng phạt thứ 12 nhằm siết chặt cơ chế áp giá, giảm doanh thu dầu mỏ và ngăn lách luật. Bởi lẽ, dựa trên Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, các tàu cũ và xuống cấp của Moscow có thể bị tạm giữ nếu gây nguy cơ nghiêm trọng trong môi trường ven biển. Cuối năm 2024, các nước Scandinavia và Baltic đã bắt đầu thúc đẩy ý tưởng siết thòng lọng quanh hạm đội tàu ngầm của Nga, được ví như chiến thuật Salami, có nghĩa là từng bước cắt giảm khả năng hoạt động của đối phương mà không gây ra leo thang trực tiếp, với giải pháp phi quân sự nhưng có tính răn đe cao như từ chối cho tàu của Nga vào cảng, siết chặt trừng phạt đối với các công ty vận tải, ngăn bảo hiểm và tài chính cho tàu liên quan tới Nga, tăng cường tuần tra hàng hải, cấm chuyển hàng giữa các tàu trên biển và ngưng cung cấp dịch vụ tiếp nhiên liệu. Tuy nhiên, các lệnh trừng phạt hiện tại của châu Âu gần như không hiệu quả. Chúng chỉ cấm tàu Nga cập cảng EU, trong khi các tàu này chủ yếu vận chuyển dầu đến Ấn Độ, Trung Quốc và các nước ngoài châu Âu. Vì lẽ đó, theo các nhà phân tích, giải pháp khả thi nhất là chặn các kênh xuất khẩu dầu của Nga qua các eo biển Đan Mạch, nơi được coi là cổ trai của tuyến vận tải dầu từ biển Baltic ra đại dương. Theo đó, Liên minh châu Âu và NATO đã giao cho Đan Mạch trọng trách then chốt trong việc điều phối an ninh và giám sát toàn bộ lối ra vào của biển Baltic. Chính phủ Đan Mạch cũng tiến hành thanh tra nghiêm ngặt tại các điểm chiến lược như là Skagen, nơi thường diễn ra hoạt động chuyển dầu từ tàu lớn sang tàu nhỏ, và khu vực Øresund, cửa ngõ phía đông của toàn vùng Baltic, với cầu Øresund đóng vai trò quan trọng trong việc giám sát và duy trì luồng tàu nhộn nhịp nhất khu vực, với khoảng 35.000 tàu hàng và du thuyền qua lại. Chính vì vậy, bất kỳ tàu nào có dấu hiệu vi phạm kỹ thuật, dùng nhiên liệu kém chất lượng hoặc là có nghi vấn về nguồn gốc hàng hóa đều có thể bị tạm giữ, kiểm tra kéo dài hoặc là phạt nặng. Nói rộng hơn, khi kiểm soát các eo biển, Đan Mạch không chỉ giám sát hoạt động hàng hải mà còn nắm giữ quyền điều tiết kinh tế của cả khu vực, đặc biệt là đối với Nga. Đồng thời, họ cũng phối hợp cùng với Thụy Điển, Na Uy và Đức để thiết lập các hành lang giám sát chung nhằm kiểm soát tàu ngầm, tàu dầu và hạ tầng năng lượng dưới biển. Với mạng lưới ấy, vùng biển Đan Mạch trở thành tuyến phòng thủ tiền tiêu của toàn bộ Bắc Âu. Nếu được thực hiện, chiến lược này sẽ có tác động mạnh đến thị trường năng lượng toàn cầu, khiến chi phí vận tải tăng cao, phí bảo hiểm tăng và giá dầu có nguy cơ biến động mạnh. Như vậy, Nga có thể buộc phải chuyển hướng xuất khẩu sang châu Á hoặc là sử dụng các tuyến đường qua Bắc Cực và Biển Đen, vốn có chi phí và rủi ro cao hơn. Còn các cảng Primorsk, Ust-Luga và Saint Petersburg sẽ là những nơi chịu tác động lớn nhất.
Nhìn lại lịch sử, người ta chợt nhớ lại một giai đoạn đặc biệt khi biển Baltic từng giữ vai trò huyết mạch của châu Âu. Trong Thế chiến thứ hai, vùng biển này là tuyến vận chuyển quặng sắt từ Thụy Điển trung lập, cung cấp nguồn nguyên liệu sống còn cho ngành công nghiệp quốc phòng của Đức Quốc xã. Vì lẽ đó, vào năm 1943, Liên Xô đã phát động chiến dịch tàu ngầm quy mô lớn với hy vọng làm tê liệt năng lực chiến tranh của Đức. Đáp lại, Đức và Phần Lan đã thiết lập một hệ thống phòng thủ dày ở cửa ngõ vịnh Phần Lan. Theo kế hoạch, hai nước dựng lên một bức tường ngầm khổng lồ để chống tàu ngầm, được gọi là lưới Walrus, kéo dài từ Porkkala của Phần Lan đến Naisa của Estonia. Ở điểm hẹp nhất của vịnh, lưới thép kép được neo sâu dưới đáy biển, kết hợp với hàng nghìn thủy lôi, tạo thành lớp phong tỏa kiên cố. Trên mặt nước, tàu giải mìn, tàu săn ngầm và máy bay trinh sát của Đức, Phần Lan hoạt động liên tục để phát hiện và tiêu diệt mọi mục tiêu khả nghi. Bên cạnh đó, tuyến phòng thủ thứ hai cũng được thiết lập gần đảo Lavensari, án ngữ căn cứ tàu ngầm chủ lực của Liên Xô. Do vậy, khi hạm đội Baltic Liên Xô tung các tàu ngầm lớp Stuka và Stalinets tìm cách xuyên qua, thì có 4 trong 5 chiếc bị đánh chìm, còn một chiếc may mắn trở về. Chúng gặp phải lưới mìn dày đặc, trong khi tàu tuần tra Phần Lan liên tục kiểm tra đáy biển nên không thể đột phá vòng vây. Sau hàng loạt các tổn thất, đến tháng 8 năm 1943, Liên Xô buộc phải hủy bỏ chiến dịch, còn tuyến vận tải chiến lược của Đức qua biển Baltic vẫn được bảo toàn tuyệt đối, đánh dấu chiến thắng quyết định cho phe trục trong việc bảo vệ tuyến đường này cho đến khi chiến tranh kết thúc. Như vậy, lịch sử từng chứng minh thất bại của Liên Xô trước hệ thống phòng thủ của Đức. Ngày nay là vị trí chiến lược của Đan Mạch ở cửa ngõ Baltic có thể giúp phương Tây phong tỏa Nga, đóng vai trò then chốt tương tự trong việc kiểm soát tuyến đường biển chiến lược. Củng cố kiểm soát cửa ngõ chiến lược. Sau 30 năm, sự thành công của công trình cầu hầm kết hợp Øresund đã trở thành nền tảng quan trọng để khu vực tiếp tục triển khai các dự án hạ tầng mới nhằm tăng cường kết nối xuyên biên giới và củng cố khả năng kiểm soát chiến lược đối với lối ra biển Baltic. Đó chính là đường hầm liên kết cố định Fehmarn Belt, hay còn gọi là đường hầm Fehmarn Belt, với mục đích kết nối đảo Lolland của Đan Mạch với đảo Fehmarn của Đức. Băng qua eo biển Fehmarnsund dài 18 km trên biển Baltic, rồi tiếp tục kết nối với đảo Zealand và Copenhagen qua các cầu và đường hầm. Dự án dự kiến dài 17,6 km, được thiết kế theo dạng bê tông ngập nước với 2 ống đường bộ, 2 ống đường sắt cùng một lối đi dịch vụ. Theo kế hoạch, nó sẽ hoàn thành vào năm 2029 và trở thành tuyến đường hầm kết hợp đường bộ và đường sắt dài nhất thế giới, thay thế dịch vụ phá đông đúc trên tuyến Volga Fluglinie, đồng thời rút ngắn thời gian di chuyển từ 45 phút bằng phà xuống chỉ còn 10 phút bằng ô tô và 7 phút bằng tàu hỏa. Bên cạnh đó còn có các công trình kết nối qua eo biển Øresund, chẳng hạn như đường sắt đô thị Øresund. Đây là tuyến đường hầm tàu điện ngầm được đề xuất nối liền Copenhagen và Malmö, bổ sung cho tuyến đường sắt nặng Øresund hiện có với chiều dài 22,1 km, dự kiến khởi công vào giai đoạn 2028-2030. Nó có vai trò cải thiện khả năng di chuyển xuyên biên giới giữa hai nước, được vận hành hoàn toàn tự động, có tần suất 90 giây trên chuyến và tốc độ tối đa 120 km/h. Nếu được xây dựng, đây sẽ là tuyến tàu điện ngầm quốc tế đầu tiên trên thế giới, trở thành một trong những tuyến giao thông xanh và hiệu quả nhất châu Âu. Hay đường hầm HH, dự án nhằm tạo thêm một tuyến kết nối dưới eo biển Øresund, nối thành phố Helsingborg của Thụy Điển với Helsingør của Đan Mạch và có thể mở rộng đến Landskrona, Copenhagen. Với mục tiêu xây dựng hệ thống đường hầm phục vụ tàu khách, cùng với các phương án bổ sung cho tàu hàng và giao thông đường bộ. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa đưa ra quyết định chính thức về công trình này. Ngoài ra, khu vực Baltic cũng đang lên kế hoạch cho các công trình tăng cường kết nối toàn khu vực, tiêu biểu là tuyến đường sắt Baltica, nhằm kết nối 3 quốc gia Baltic là Estonia, Latvia và Litva với mạng lưới đường sắt châu Âu. Cùng tuyến Bắc Bothnia dài 270 km, dự kiến sẽ cải thiện khả năng tiếp cận giữa các thành phố lớn dọc theo bờ biển phía Bắc Thụy Điển. Trong khi Phần Lan hiện đang xem xét nhiều phương án để tăng cường khả năng kết nối giao thông với phần còn lại của châu Âu, nhất là qua biển Baltic. Trong đó, phương án xây dựng cầu hoặc là đường hầm nối thủ đô Helsinki với Stockholm được xem là có tiềm năng đặc biệt vì có thể kết nối trực tiếp với Copenhagen qua cầu Øresund, từ đó hình thành hành lang giao thông chiến lược bao quanh vùng biển này. Và trên đây là những nguyên nhân giải thích tại sao Đan Mạch chặn ngang cửa biển Baltic. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.